Rồi, hello anh em nha. Em Thịnh Zippo đây anh em. Rồi hôm nay em lên 2, 4, 6, 8, 10. Em lên 10 mẫu ha, 10 mẫu cho anh em mình tham khảo ha. Lô hôm nay thì đa số thì đời số nhiều anh em, La Mã thì cũng ít lắm. Rồi quy tắc giao dịch bên em là nhận là cọc đi hàng nha anh em, cọc 100k để hàng nha anh em, chưa khoan đủ thì em bao ship nha. Rồi là nói đầu tiên cho em xin chúc tất cả anh em một lời chào trân trọng nhất. Chúc anh em luôn thành công trong công việc nha anh em. Rồi cho em xin phép lên hàng luôn nha. Lên nào trước rồi ta? Cái này đi. Lên hàng cho anh em mồi thuốc. Một cây lắc cây bạc. Lắc cây bạc 2013 2012. Lắc cây bạc. Tình trạng là niêu nha anh em. Tình trạng niêu nha. Cây niêu ở ngoài là do cầm nhiều quá nên là ở ngoài nó hơi bị cũ, em cho là lại niêu nha. Lại niêu nha. Đó. Bạc cao cấp nha anh em, mà bạc dày tế ở trong luôn. Guộc 2012, guộc đẹp. Chốt tác bánh xe còn xanh lè luôn anh em. Chung cây này đẹp mà bạc dày. Tình trạng là không cắn nha. Cây niêu mà làm gì cắn được. Rồi mẫu số 1. Ba cây niêu mà sao ba lộn. Hàng niêu không 300 được anh em à. 430 nha anh em. Hàng niêu nó khác hàng quay sử dụng nha. Hàng quay sử dụng thì nó tầm 300 mấy, hàng niêu không có 300 mấy được. 300 mấy làm lỗ tuột quần luôn anh em. Đây là chủ đề đồng tâm ha. Rồi. Tròn chỗ nè. Cũng màu bạc luôn. Cái này coi nè. Cái này lai niêu luôn anh em ơi. Một cây lai niêu luôn. 09 nha anh em. 09 nè. Guộc 10. Guộc 9 vỏ 10 nha. Lệch 1 năm cho phép ha. Tình trạng là lai niêu nha. Bánh xe cực kỳ bén luôn. Lai niêu thì cái tình trạng này không có cắn mấp à. Cây lai niêu. Tình trạng đây nó có bị chày ha. Bị chày thì em bớt tiền ra nha anh em. Còn một cây lai niêu cứng cáp âm hay mà bạc dày nha anh em, không cắn mấp ha. Rồi không cắn mấp. Mẫu số 2 401. Do là nó bị chày chỗ này em bớt 20. Đó. Mẫu số 3. Mẫu số 3 là một cây Zippo Chrome. Trong tình trạng là đẹp. Đẹp từ góc cạnh luôn anh em. Chung mà đẹp từ góc cạnh luôn đó. Sản xuất năm 99 ha.
Cái này khác gì cây mới đâu. 99. Chung là không cắn mớp nha anh em. Ruột của nó thì đã qua sử dụng rồi. Ruột 99, chút xíu em đánh cái số này ra. Em vệ sinh lại ruột em chưa vệ sinh nha. Vệ sinh như cái này như lai niêu luôn á anh em. Vỏ thì rất là mới. Cái này em quên canh lời này, để tí em quay video xong em canh cái lời này cho cứng luôn. Âm sẽ lên hay nữa anh em. Âm sẽ hay hơn nữa. Rồi tình trạng vỏ là bao cắn mớp nha anh em. Vỏ là 99% luôn á, vỏ mới luôn á. Có ruột lại qua sử dụng. Em chưa vệ sinh thôi. Cái này hình như là em chưa làm luôn á. 500 thôi. Lại ít mà đi hàng đi. Mã số 3 500 nha anh em. Vỏ mới nha, vỏ mới luôn á. Cây có chủ đề. Cây số 4. Dính keo dữ ta. Midnight nha anh em, mã Midnight. Chủ đề 60 thờ. Chín 90 91 92, sản xuất năm 92 ha. Đây nó có bị dính keo anh em, cái này dính keo do là hình như nó bị rớt emblem cái hàng sau á. Chủ cũ dán keo lại mà dán không kỹ. Cái này nếu như mà anh em chốt em làm đẹp đây luôn. Em làm một cái là bao đẹp luôn. Là mình sẽ tẩy cái lớp Midnight này ra. Sẽ ra lớp chrome, lớp ở trong chrome. Tình trạng cái zip thì nó không cắn mớp rồi. Nó chỉ cắn dăm cho chỗ khúc này thôi ha. Đó. Đây nó bị cắn điểm nè. Em xả lớp Midnight này ra, em vệ sinh lại cái đống này luôn, cái đống này luôn. Canh lời đây luôn anh em. Cái này em quên canh nữa. Tình luôn. Rồi cái này anh em nào lấy em đảm bảo 100% làm sẽ đẹp ra. Tại hồi trước em có làm cái này rồi. Lúc trước cái cây kia còn xấu hơn cây này nữa. Em vệ sinh ra cái nhìn chảy nước miếng luôn. $600 nha anh em. Cái này em làm lại canh lời cứng cáp lại, tẩy lớp Midnight này ra, dán lại keo đẹp mút mum luôn. Rồi số 5. Số 5 là một cây cây sư tử thằng giữ cửa. Thằng giữ cửa. Cây này em không có vệ sinh, không có đánh bóng ra. Tại em thấy cái màu này nó ngộ ngộ anh em. Có lên nước kiểu mà khó thấy anh em. Hiếm thấy, hiếm gặp á. 217 ha. Đồ đĩa Nhật ha. Nè cái này là lúc trước em dán cái tấm giấy giá tiền lên nè. Vệ sinh ra thì nó sẽ bóng đẹp thôi. Còn này em chưa vệ sinh đâu. Anh em nào chốt thì muốn em vệ sinh thì em vệ sinh luôn cho. Cây này âm chuông vang ngân. Ok đấy nè. Vậy rút cái không được rồi. Cái này nữa em xử lý cái ruột theo nó dính cứng ngắc ở trong đây luôn rồi. Em nhét cái tấm giấy vô á, nhét tấm giấy chim vô như sao vậy nó. Lấy kìm khử ra, giật ra mới ra, này cái dùng tay giờ không ra nổi rồi. Em bao ruột trùng hoặc là lành 1 năm nha anh em. Chứ không bao không có
Lệch 2 năm nha. Lệch 1 năm hoặc là trùng, em nghĩ là trùng á. Tại gục năm em chưa coi, chưa để ý kỹ nữa. 217 ha anh em. Không cắn móc ha. Có cắn dăm li ti chỗ này. Rồi ra ok ha. Mặt trước mặt sau. Anh em muốn em đánh bóng ra thì em đánh luôn cho. Rồi, cái này âm hay nha anh em. Cây số 5 350 nha anh em. 350. Cây số 6 cũng là một cây đồng lên nước luôn. Chưa vệ sinh C3 nha anh em. Mấy cái đồng này vệ sinh lên cái nó bóng như vàng 24 á. Tại em để như gì chủ yếu là muốn cho anh em nào muốn cái sự lên nước của đồng cũng chơi được. Còn anh em muốn em xịt 3 ra, em xịt 3 ra cái là như vàng 24 luôn. 2011 ha. Guộc 2010 ha anh em. Bánh bén nè. Guộc đẹp. Âm hay. Rồi lên đường luôn. Cây số 6 350 luôn. Cây số 7. Cây số 7 là một cây chủ đề Hawaii. Cái lớp chrome còn rất là đẹp anh em. Cái này là khắc ăn mòn đổ sơn quá. Thấy cây đẹp lắm. Nè em soi thì tới cái em lấy cái ánh sáng đèn của em soi vô zip cho nó thấy không? Em không có giấu giếm cái zip cho nha anh em. Đó, em dùng cái ánh sáng đèn soi nè, nó có bị chày nha. Nhưng mà nhìn bình thường thì không có thấy. Nhìn thường nó bóng như kiến vậy đó, nhưng mà với tốc độ của ánh sáng đèn chá vô thì nó sẽ thấy. Nó. Còn nhìn ở ngoài mắt thường mình là bình thường à. Nó đẹp, bóng đẹp lắm. Cây này cứng cáp anh em. La Mã 2000 ha. Guộc 2000, guộc đẹp luôn. Guộc đẹp, vỏ đẹp luôn, vỏ cực kỳ đẹp luôn anh em. Rơm bóng vỏ cực kỳ đẹp luôn. Rồi tất cả đều ok. Hoạt động tốt. Không có lỗi gì để mô tả hết. Mẫu số 7 550 550 nha anh em. Mẫu số 8. Mẫu số 8 là một cây sản xuất năm 2000 luôn. Tình trạng đẹp luôn. Tình trạng rất là đẹp luôn. Rồi cái mông nó nè anh em. Nói về cái mông này nữa. Guộc đẹp. Guộc 2000 ha.
bánh có vẻ hơi yếu, em sẽ thay bánh cho anh em nha. Em sẽ thay bánh loại tốt cho anh em luôn nha. Giúp cứng cáp, hỗ trợ thay bánh cho anh em nha. Chủ đề này chủ đề gì em không có biết nha. Xe ban gì nè anh em chưa tìm hiểu về chủ đề này lắm. Rồi ghim giá luôn. Số 8 5 30. Rồi số 9. Ok, chủ đề Zippo. Zippo này là em nghĩ là dán lên nha anh em. 94 95 96, sản xuất năm 96. Tình trạng là đây dính keo nè, đây bị dính keo nè. Em lạo rồi cái. Đây chủ cũ có xăm cái gì nè, em không biết nha. Nhìn kỹ em thấy nha anh em. Zip thì nó ok. Có bị cắn nhẹ, đây tí kim tâm đây. Đây tí nè. Rồi đít đẹp ha. Chín tư 95 96 nè, vỏ gục trùng. Cây số 9 470. Ai lấy cặp này 800 phải không? 800. Ai lấy cặp này thì 450 một cây. Hai cây đều là số 9 luôn. Trùng hợp ghê. Cây này cũng còn đẹp anh em. Cây này hôm qua ế nè. Không hiểu sao ế luôn. Ai lấy nguyên cây thì ai lấy nguyên cặp á, anh em nào lấy nguyên cặp á 450 một cây, cặp 900 nha anh em. Đó, cặp 900. Giá này giá em nhập vô luôn á. Còn lấy lẻ thì 470 nha, 470 480. Năm mẫu số 9 đó. Giờ La Mã 450 thì rẻ anh em, không có mắc đâu. Trời ơi cây này. Cái này từ lúc em lấy hàng về đến hình như là tới đây, lúc mà vận chuyển về từ ở bên Nhật về Hà Nội vô trong Sài Gòn. Cái này sao mà kính thăng dữ ta. Từ lúc vận chuyển ở bển về đâu có ai mà hút đâu. Khui kiện ra luôn là em đã thấy nó ra lửa nè. Mà tới giờ bật nó ra lửa luôn. Cây này cầm xăng tốt lắm. 14. Cây này em biết sao chứ cầm xăng tốt, cực kỳ tốt luôn. Hay là do là em để ra em không mồi thuốc cái xăng nó còn ngoài trong đây em không biết nữa. Cây này êm á. Tình trạng thì có dăm nhẹ ở chỗ này. Đó. Còn ngoài ra ok nha anh em. 214 nha. Vỏ gục trùng 214 nha. Gục đẹp. Ra lửa luôn, cái này cầm xăng quá. Cây số 10 400. Rồi em lên trước 10 cây nha. Anh em nào ưng cây nào thì mình chụp màn hình gửi của em nha. Đây nè, em có hai cây này nè, hai cặp này nè. Anh nào lấy thì một cái 1,4 triệu nha anh em. Cái 1,4 triệu nha, tình trạng new.
New mã Midnight, còn keo bảo vệ ở ngoài luôn nha, nó bóng bóng nè, còn keo bảo vệ ở ngoài luôn nè. Bây giờ cái dòng camel này mà khắc ăn mòn thôi anh em, khắc ăn mòn mà trên dòng chrome nha. Lại em đã thấy anh em bán là 950 tới 1 triệu rồi, mà cái dòng này nó cao cấp hơn, emblem mã Midnight nữa, tình trạng new nữa chứ. Nè bộ ba của đó nè, bộ ba đó là một set luôn á nè, bộ ba là một set luôn. Triệu 2 anh em không chơi thì cái này triệu 4 làm gì anh em chơi được. Không mấy để em chơi luôn. Cặp này nếu như mà anh em có vốn á, lấy nguyên một cặp về luôn chân cho nó hợp lý, nằm trong một set đó anh em, nằm trong một set camel á. Đây đó, nhiều hết luôn, đẹp. Lấy thì báo em nha, cái này em không có đăng trong luôn. Rồi xin chào tất cả anh em nha. Rồi nên là ơn chụp màn hình gửi của em nha anh em. Rồi, bye bye anh em.